Nhiều ứng dụng quan trọng của hệ thống gợi ý hoặc của các thuật toán lọc cộng tác liên quan đến nhãn nhị phân. Trong đó thay vì người dùng cho bạn xếp hạng từ 1 đến 5 sao hoặc từ 0 đến 5 sao, họ chỉ bằng cách nào đó cho bạn biết rằng họ thích mặt hàng này hoặc họ không thích mặt hàng này. Hãy xem cách khái quát hóa thuật toán chúng ta đã thấy cho cài đặt này. Quá trình chúng ta sẽ sử dụng để khái quát hóa thuật toán sẽ rất giống với cách chúng ta đã đi từ hồi quy tuyến tính đến hồi quy logistics, đến dự đoán các con số, đến dự đoán nhãn nhị phân trong khóa học 1. Hãy xem nào. Đây là một ví dụ về tập dữ liệu lọc cộng tác với các nhãn nhị phân. Một biểu thị rằng người dùng đã thích hoặc tương tác với một bộ phim cụ thể. Vì vậy, nhãn 1 có thể có nghĩa là Alice đã xem hết bộ phim Tình yêu cuối cùng và xem hết bộ phim Tình yêu vĩnh cửu. Nhưng sau khi xem một vài phút của những cuộc rượt đuổi ô tô không ngừng, đã quyết định dừng video và chuyển sang xem phim khác. Hoặc có thể có nghĩa là cô ấy đã nhấn thích hoặc yêu thích một cách rõ ràng trên một ứng dụng để cho biết rằng cô ấy thích những bộ phim này. Nhưng sau khi xem rượt đuổi đám mây không ngừng và kiếm đấu với Karate đã không nhấn thích. Và dấu chấm hỏi thường có nghĩa là người dùng chưa xem mặt hàng đó, và vì vậy họ không thể quyết định có nhấn thích hay yêu thích mặt hàng cụ thể đó hay không. Vì vậy, câu hỏi là làm thế nào chúng ta có thể lấy thuật toán lọc cộng tác mà bạn đã thấy trong video trước và làm cho nó hoạt động trên tập dữ liệu này bằng cách dự đoán khả năng Alice, Bob, Carol và đều thích những món đồ mà họ chưa đánh giá. Sau đó chúng ta có thể quyết định mức độ chúng ta nên giới thiệu những món đồ này cho họ. Có nhiều cách để xác định nhãn 1 là gì và nhãn 0 là gì và nhãn chấm hỏi là gì trong lọc cộng tác với nhãn nhị phân. Hãy xem xét một vài ví dụ. Trong một trang web mua sắm trực tuyến, nhãn có thể biểu thị liệu người dùng kia có chọn mua một mặt hàng sau khi họ được tiếp xúc với nó hay không, sau khi họ được hiển thị mặt hàng đó. Vì vậy, 1 sẽ biểu thị rằng họ đã mua nó, 0 sẽ biểu thị rằng họ không mua nó, và dấu chấm hỏi sẽ biểu thị rằng họ thậm chí còn chưa được hiển thị, thậm chí chưa được tiếp xúc với mặt hàng đó. Hoặc trong một cài đặt truyền thông xã hội, nhãn 1 hoặc 0 có thể biểu thị người dùng có yêu thích hoặc thích một mặt hàng sau khi họ được hiển thị nó không. Và dấu chấm hỏi sẽ là nếu họ chưa được hiển thị mặt hàng đó. Hoặc nhiều trang web, thay vì yêu cầu xếp hạng rõ ràng của người dùng, sẽ sử dụng hành vi của người dùng để cố gắng đoán xem người dùng có thích mặt hàng đó không. Ví dụ, bạn có thể đo xem người dùng có dành ít nhất 30 giây cho một mặt hàng không, và nếu họ đã làm như vậy, thì gán nhãn 1 vì người dùng thấy mặt hàng đó hấp dẫn. Hoặc nếu người dùng được hiển thị một mặt hàng nhưng không dành ít nhất 30 giây với nó, thì gán nhãn 0. Hoặc nếu người dùng chưa được hiển thị mặt hàng đó, thì gán dấu chấm hỏi. Một cách khác để tạo xếp hạng ngầm định như một hàm của hành vi người dùng là xem người dùng có nhấp vào một mặt hàng không. Điều này thường được thực hiện trong quảng cáo trực tuyến. Nếu người dùng đã được hiển thị một quảng cáo, nếu họ nhấp vào nó, hãy gắn nhãn 1. Nếu họ không nhấp vào, hãy gắn nhãn 0. Và dấu chấm hỏi sẽ chỉ ra nếu người dùng thậm chí còn chưa được hiển thị quảng cáo đó ngay từ đầu. Vì vậy, thông thường, các nhãn nhị phân này sẽ có ý nghĩa chung như sau. Nhãn 1 có nghĩa là người dùng đã tương tác sau khi được hiển thị một mặt hàng, và tương tác có thể có nghĩa là họ đã nhấp vào hoặc dành 30 giây, hoặc yêu thích hoặc mua mặt hàng đó một cách rõ ràng. Số 0 sẽ phản ánh việc người dùng không tương tác sau khi được hiển thị mặt hàng, và dấu chấm hỏi sẽ phản ánh việc mặt hàng đó chưa được hiển thị cho người dùng. Vì vậy, với các nhãn nhị phân này, hãy xem cách chúng ta có thể khái quát hóa thuật toán của mình, rất giống với hồi quy tuyến tính từ vài video trước để dự đoán các đầu ra nhị phân này. Trước đây, chúng ta đã dự đoán nhãn YIT là WJ tích vô hướng C cộng B. Vì vậy, điều này rất giống với mô hình hồi quy tuyến tính. Đối với nhãn nhị phân, chúng ta sẽ dự đoán rằng xác suất YIT bằng 1 được cho bởi không phải WJ chấm C cộng B. Mà thay vào đó là V của công thức này, trong đó bây giờ V của Z là 1/1 cộng E mũ âm Z. Vì vậy, đây là hàm logistic, giống như chúng ta đã thấy trong hồi quy logistic. Và những gì chúng ta sẽ làm là lấy những gì rất giống với mô hình hồi quy tuyến tính,
và biến nó thành một thứ gì đó rất giống với mô hình hồi quy logistic, nơi chúng ta sẽ dự đoán xác suất each là 1, nghĩa là người dùng đã tương tác hoặc thích mặt hàng đó. Sử dụng mô hình này để xây dựng thuật toán này, chúng ta cũng sẽ phải sửa đổi hàm chi phí từ hàm chi phí lỗi bình phương thành hàm chi phí phù hợp hơn cho nhãn nhị phân cho mô hình giống hồi quy logistic. Vì vậy, trước đây là hàm chi phí mà chúng ta đã có, trong đó số hạng này đóng vai trò tương tự như f của x, dự đoán của thuật toán. Khi bạn có nhãn nhị phân y kỳ, khi nhãn là 1 hoặc 0 hoặc dấu chấm hỏi, thì dự đoán f của x trở thành thay vì W Roman 11 cộng BJ. Nó trở thành D của cái này, trong đó D là hàm logistic. Và tương tự như khi chúng ta đã suy ra hồi quy logistic, chúng ta đã viết ra hàm mất mát sau đây cho một ví dụ duy nhất, đó là mất mát. Nếu thuật toán dự đoán f của x và nhãn thực là y, thì mất mát là thế này. Nó là âm ILOD f trừ 1 trừ ILOD f. 1 trừ f đây đôi khi còn được gọi là hàm chi phí entropy chéo nhị phân, nhưng đây là hàm chi phí tiêu chuẩn mà chúng ta đã sử dụng cho hồi quy logistic, cũng như cho các bài toán phân loại nhị phân khi chúng ta huấn luyện mạng NERSC. Và vì vậy, để điều chỉnh điều này cho cài đặt lọc cộng tác, hãy để tôi viết ra hàm chi phí. Bây giờ là một hàm của tất cả các tham số W và B, cũng như tất cả các dấu ngoặc đơn x là các đặc trưng của các bộ phim hoặc mặt hàng riêng lẻ. Bây giờ chúng ta cần tính tổng trên tất cả các cặp x, trong đó Lx bằng 1. Lưu ý rằng điều này tương tự như phép tổng ở trên cùng. Và bây giờ thay vì hàm chi phí lỗi bình phương này, chúng ta sẽ sử dụng hàm mất mát đó như một hàm của f của x phẩy y. Trong đó f của x ở đây, đó là viết tắt của tôi, cách viết tắt của tôi cho d của w ghi chấm xy cộng v ghi. Và nếu bạn cắm cái này vào đây, thì điều này cung cấp cho bạn hàm chi phí mà họ có thể sử dụng để lọc cộng tác trên nhãn nhị phân. Vậy đó là cách bạn có thể lấy thuật toán lọc cộng tác giống như hồi quy tuyến tính và khái quát hóa nó để làm việc với các nhãn nhị phân. Và điều này thực sự mở ra đáng kể tập hợp các ứng dụng bạn có thể giải quyết bằng thuật toán này. Bây giờ, mặc dù bạn đã thấy cấu trúc chính và hàm chi phí của thuật toán, nhưng cũng có một số mẹo triển khai sẽ làm cho thuật toán của bạn hoạt động tốt hơn nhiều. Hãy chuyển sang video tiếp theo để xem xét một số chi tiết về cách bạn sẽ triển khai điều này, và một số sửa đổi nhỏ sẽ làm cho thuật toán chạy nhanh hơn nhiều. Hãy chuyển sang video tiếp theo.